tại sao bạn mãi không vượt qua được mức thu nhập 10 triệu đồng một tháng? Bạn đã bao giờ tự hỏi tại làm sao làm việc rất chăm chỉ nhưng thu nhập của bạn mãi không vượt qua được 10 triệu đồng một tháng? Có thể vấn đề không nằm ở công việc mà là nhiệt kế tài chính trong tiềm thức của bạn. Nếu nhiệt kế này được cài đặt ở mức 10 triệu đồng thì dù bạn có làm gì thì thu nhập của bạn cũng khó vượt qua con số. Để gia tăng thu nhập, bạn cần phải nâng cao nhiệt kế tài chính của mình bằng cách thay đổi suy nghĩ, niềm tin và thói quen liên quan đến tiền bạc. Hãy cùng tôi trong hành trình 21 ngày để lập trình lại nhiệt kế tài chính của bạn. Theo dõi kênh và đón xem video mới vào lúc 18 giờ hàng ngày để từng bước thay đổi tư duy, thói quen tài chính để hướng tới một cuộc sống thịnh vượng hơn. Thu nhập của bạn phản ánh nhiệt kế tài chính trong tiềm. Hãy cùng tôi khám phá nâng cao nhiệt kế tài chính để gia tăng thu nhập. Yeah.